Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ghép thay một cái background lãng mạn vào bức ảnh chụp của cặp tình nhân này đây, và làm sao cho nó phù hợp với cái tông màu của cái nền background mới. Mình mời các bạn cùng xem mình làm như thế nào nhé.
Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thích thì hãy like và chia sẻ, đăng ký kênh và nhớ nhấn chuông để theo dõi video tiếp theo của mình. Các bạn có thắc mắc và hãy comment dưới video, mình sẽ trả lời các bạn, và theo như các bạn muốn mình hướng dẫn những cái về bài học nào mình sẽ tiếp thu và làm hướng dẫn theo cho các bạn được biết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.